portion goes to the back. So we just Các wanted to các place biến a động food cho what we nên đó have in the là lower hatches ở các so bên phía that trước, they are free to move. cho nên các hàm dưới nó sẽ được tự do di Then chuyển. a few more months, Và một vài tháng sau you can see that mà she các bạn starts thấy to get là much các different răng nó direction. sẽ có được cái But you will also notice when the mandible, when the occlusion plane và levels, cái the mandible hàm starts dưới to nó go sẽ to bắt đầu much là better nó resting tốt hơn position. ở cái So vị it trí. starts to go Vì như in a vậy bit thì đây là một counterclockwise cái manner. cách So you start to see that the canines already heading và towards cái class 1. răng ba nó sẽ đi vào hàm một. I will also go back a little bit so you see the molar relationship here in the beginning. It was full unit class Đây 3. là một cái Just with leveling, you can see it's still class 3 và bệnh here. nhân còn là hạng Just 2. another few months Một if you vài notice tháng the thì chúng ta relation is thấy going towards là class như 1. vậy chúng ta So thấy which is what we mean by vertical như vậy thì correction. chúng ta thấy cái So chỉnh. when we carry out a lot Và of khi chúng ta vertical tiến hành correction, you tất cả will see những that này, your chúng ta mandible sẽ goes thấy to a much more và improved position cái in an chúng ta cải anterior thiện posterior cái theo direction. chiều trước sau. So some more months now we are on Và rectangular một vài tháng wires. thì chúng ta đi qua cái dây So you này. start to see now Và the bây giờ bite các keep bạn on sẽ thấy settling là more. cái chất cắn nó có thể So là I normally tell the normal time to và leave a cái common thời nighttime gian place is about 2 dây này months. đó là chúng ta có So thể bên contrary này to tay the này nó super vào 4 elastic tháng night eyes we use, và we cái tay normally bình try thường. to change them every Và month như or vậy maximum thì 2 months. không những này tay For bình thường thì proper chúng ta có night thể eyes, có if you bên này look tay at the chúng ta có thể là hysteresis lao of đây, the chúng ta sẽ activity, thấy những cái hoạt the động của nó, action cái actually tác động starts của nó after sẽ about 20 hiện days. trong cái 30 It's ngày. very good to Và leave cho them nên in place for nên about để cái này trong at least for khoảng about 2 months, và sometimes nhất I là will 2 leave tháng, them in place đôi for khi 4 tôi months. để là 4 tháng luôn cái dây này. So now, by the time we reach Và vào khi rectangular chúng ta wires, đến tới cái dây you chuyển can see nhánh she's on và chúng ta có 1625. thể thấy So là dây your 16 làm sao. initial round wires Cái will just dây give tròn you của chúng ta alignment. nó sẽ cho chúng ta It's cái dây only này. when you go to Và chỉ khi rectangular chúng ta đi qua wires cái dây chuyển when nhánh you start to và see chúng the ta bắt arch đầu level thấy cái properly, cung and răng you nó also bị start to định get hình rõ some ràng torque và expression chúng ta because thấy these cái are độ toàn rectangular nó wires. thể hiện ra. Then Rồi thì so this is basically just và đây roughly là about 12 to và 13 đây là months of 12 đến correction. 15 tháng. So you can see we Và can như vậy get a chúng ta lot có thể of có rất là correction nhiều in growing chỉnh patients. và Now, cái if này ở this trong bệnh was nhân an đang tăng adult trưởng. patient, I would have Và probably ở thought bệnh of nhân using lớn maybe a thì market chúng ta sẽ because dùng of the cái amount of market constriction. bởi vì cái But mức if độ we mà nó start nới rộng. early patients, Nếu chúng ta bắt đầu ở bệnh when nhân mà sớm teenagers, ở những they cái trẻ đang tăng usually trưởng, respond very well to nó it. đáp ứng rất là tốt với cái điều trị cái chiều ngang nó Then sẽ we move on to a và heavier sau đó wire, chúng ta đi qua which cái dây is cứng hơn, đó là dây 1825 18-25 cấp for bên này about sai 2 trong months. 2 tháng. So now you Và start to bây giờ see chúng that ta on bắt the đầu right thấy side ở you bên have phải almost là a chúng very ta good có settling. một cái On the nửa left là side we khớp still với have nhau to đồng use tốt. vertical Ở bên elastic trái to thì settle. chúng ta cần phải dùng cái chuông theo chiều So you đứng can để see chúng how ta much of và các arch bạn thấy expansion sự you get. nông rộng Again, this là is rất what là I nhiều. think Professor King was trying to Và mention. như vậy đây là các We giáo sư don't have to open the đã big nói palatal suture và chúng ta everywhere. không có tách There are cái times when you can very easily khi get a chúng good ta dễ amount dàng of có được một deltoalveolar cái expansion, đáp ứng especially các in sự young hỗ trợ, patients. đặc biệt And là our bệnh nhân đang tăng priority trưởng. is not to open Cái up the suture, hướng tuyến it's just to hay là solve tách the suture transverse problem. và để giải quyết cái tệ chuyện So you này. can see Các here, bạn có thể for thấy the ở upper đây and the lower ở arch, hàm trên the reason I cái lý do mà mentioned chúng tôi đã nói before với các bạn that we use, I chúng ta like to sẽ dùng personally use for expansion và self-ligation tôi muốn dùng cái because từ a lot mềm of times when để you chúng see ta people cái in để position chúng ta that đây aligner compressor và or trong something, cái nghiên cứu mà we just show you a và họ superimposition sẽ of the cho arch. cái còng So, cung răng but they show you a superimposition of the crown, và which chỉ thấy doesn't cái thân imply răng còn cái expansion. không cái đó là hàm Even ý for là me, nới rộng. I still tell Như vậy everybody chúng ta it's sẽ nói not mọi người expansion. đừng có nới It's rộng a little bit of và expansion, nó có một cái sự some rộng nhẹ, amount of một mức độ uprighting, cài and dần trục some amount of torque và expression. cái một cái There are còn three factors có which ba go yếu into tố an arch và looking chúng ta wider. cần phải nhìn ra So, rộng hơn how we và differentiate chúng ta làm this thế is, nào mà phân if biệt it's được đó. just unlimited Và amounts of đây là cái expansion, mức you độ should nới actually rộng start to see và the như roots vậy chúng ta becoming sẽ thấy prominent on the buccal ở surface. cái Whereas, if you look và at như these vậy patients, thì then buccal bone và looks cái normal. xương nó sẽ trong rất là We bình don't thường see root và chúng ta prominences không thấy in a cái proper torque sự nới rộng như expression, thế nào. which means Điều đó có nghĩa it's rằng not really just expansion. và không chỉ là nới It's rộng thôi usually a combination và of đây expansion, à, uprighting, và dần and rộng torque và expression cái at the same đường time. mở rộng ra And you can see và that các this bạn is có the thể thấy profile, đây là cái profile pre as well as và post. cũng như là trước và sau And we just
recently we Và have chúng tôi gần đây thì positive overcheck. đây là có cái So overset again,
One of the Và một differentiating trong những features cái which I đó like to thì look at a lot in class và 3 is bệnh the nhân có reverse cái smile arc. So if smile you look arc. at the pre-treatment, Và trước cái điều you will trị see the smile arc is ở either đây negative chúng or ta it's thấy flat. thì nó rất là When you mạnh. carry out proper bracket Như positioning, vậy you should thì see the smile arc become more và đây là positive for chúng ta these thấy patients. là nó So dương. what we know, one of the Và một protocols trong which những cái usually protocol mà chúng tôi differentiate cần for phải us phân in biệt Southeast Asia, ở người I châu Đông don't Nam Á, like the gingival và chúng ta positioning thấy of không brackets. có So cái for me, việc mà I định would vị just tới cái increase the răng height cửa. maybe 1 mm Và như maximum. vậy là có Because tăng what là we 1 want is mm thôi. better expression Và of chúng top, ta we'd muốn like có to go độ a cột little mà closer nhiều to hơn the center of và resistance, nó ở gần cái but tóc you cãi. don't want to Và chúng over ta extrude không and lại over là widen the trồi posterior. răng cửa Because bởi vì that will defeat the và cái purpose này of us trying to treat that class 3. và nó có thể là không Those có are làm tốt cho beneficial hạng in 3 let's say class 2 và có thể có lợi again trong the hạng 2 Caucasian và population. trong người da trắng, It's not so much và nó beneficial không to có do lợi smile khi arc and gingival chúng positioning of cười brackets in Southeast ở Asia. người ở Đông Nam Á. Because when you Và extrude như the vậy chúng ta anteriors, trồi răng now cửa it's causing your và nó sẽ campus gây line to cho deviate even more from the và occlusal ring. cho nên chúng So ta which thay is đổi what cái we mặt don't bằng want dài. in Đó terms là of điều mà chúng ta không có stability. muốn cho cái One of the cái reasons độ why these cái patients have a và high như vậy relapse thì rate, bệnh nhân có cái specifically tỷ with lệ the là tái phát smile là arc nhiều. with Và cái over-extruding cung cười is because và we bởi don't vì stabilize the chúng ta campus là plane, không có which thay đổi. again the occlusal Và plane như versus vậy the thì campus plane. When the patient carry khi out bệnh nhân the day-to-day và activities, làm việc you những will việc see hàng the ngày drastic và increase chúng in ta thấy balance. thì cái xương nhai nó không được cân bằng, nó có So cái which vấn is đề. why we focus a Đó là lot lý on do the chúng ta sẽ orientation tập of the trung occlusal vào plane. cái việc mà định hướng lại cái mặt bằng So nhai. the reason why I chose Cái the lý do topic mà of tôi brain sẽ nói complexity thì was là I cái thought I'd show you đó là different kinds of những cái variations. có nhiều cái biến thể khác So nhau. one of the cases Và that một we trong những got cái ca was mà the chúng ta patient sẽ was có aged bệnh nhân 15 years đó and bệnh nhân 7 là months. 15 tuổi 7 tháng rồi. This patient Rồi came nhân in này with a đến severe với một anterior tình open trạng bite cắn hở phía and trước nặng again a class và 3 một profile. lần nữa là có cái khuôn mặt So là similar to profile là what 3. we saw before, Đây là tình trạng mà chúng ta you thấy can still see that he has chúng a ta very thấy bệnh protrusive nhân lip. có cái môi He dưới has a very nhô, prominent có cái profile. khuôn mặt lộn So toàn dưới. Và So again, when we look at his một lần nữa khi chúng ta nhìn vào các hình ảnh you ở can đây see he has và a chúng ta big có thể thấy anterior open có bite, một cái which cắn was hở rất measured là at lớn 6 millimeters. và đo được là hở 6 He ly has full unit class và 3 có molars. cái răng His 3 hạng anything 3 tới một đơn upwards vị. from his premolars is not an Và operation. như vậy là cái So now again và for một an lần nữa open bite, cái the thở easiest way to và treat cái an cách open tốt bite, cho chúng there ta is a cắn hở difference between easy đó là and cái correct. giữa và The easy way a lot cái of cách people dễ use is là just chúng use ta an sẽ even đủ box elastics. là chúng ta sẽ đo cái thụ hộp. Cách dễ là thụ hộp và cách đúng chúng ta phải biết phân biệt giữa cách The dễ và cách đúng. problem is Cái vấn đề đó là đeo thụ hộp making me go back to the và cause bệnh of nhân the có effect. thể là gây ra những cái Most tác dụng times phụ. an anterior Hầu hết open bite các cái trường hợp results cắn from hở là extrusion of do the posterior, cái sự not trồi from của the các răng reduction sau of chứ không phải là the do anterior. sự mọc không đủ của răng cửa. If we Cho try nên to mình dùng extrude the mình trồi các răng incisors cửa again in thì nó progress, sẽ gây ra it has much higher chances và of có relapse cái sự because tái we phát never rất là address cao. the cause of Và the như vậy chúng ta first không giải quyết được So cái what nguyên we nhân ngay want từ đầu. Cách when we chúng ta level muốn these arches is là to intrude the luôn posterior, các cái răng sau get some leveling và of the có một anterior. cái sự làm phản That will được. help you get Cái some này nó sẽ giúp cho proper chúng ta có một sự expression of xoay ngược chiều kim đồng hồ của hàm dưới. So this was the measure Đây là một anterior open cái bite. là cái cắn hở So phía one of trước. the ways which Một we trong published những in a cái couple of case reports I mentioned chúng tôi you đã here, cho các bạn mà these were just đã the đăng một số cái initial báo cáo values. ca. I'm not sure Đây là if những it's not cái so clear. giá trị. Tôi thấy cái này có lẽ This nó was không the có mờ, nó extraction không có rõ. index which is here. Cái chỉ số mà nhổ răng ở đây In one of the và applications một which is trong những ứng website dụng or mà trong many of the website và digital nhiều cái applications, ứng dụng we mà have cái a kỹ thuật số, factor chúng ta called có một cái extraction thông index. số, cái chỉ số So đó là that tells you extraction whether index. you can manage Và any cái này extraction là nó nói cho chúng ta without thấy cái ca extraction. này có thể điều trị nhổ And răng hay we không also nhổ răng. consider the Và patient's chúng ta sẽ IMPA xem IMPA, tức là cái trục răng cửa So bên since dưới, it's hoặc not là visible, if I đây là remember, chúng ta this nhìn patient, cái the chỉ số này. IMPA was IMPA là 85.64. đây là AP So we 87. decided to carry Chúng ta out sẽ extractions in the lower là arch cái and chín manage lệ this. chấm 1 So cho nên chúng ta quyết you định can là see the chấm extraction index is extraction considered. đây là cái Even trong cái này with chỉ this số mà nhổ răng nó có it still seems và favorable dường như to nó thành extract. phố
là cho chúng ta thấy So, thuận lợi cho cái việc nấu I ra. mentioned this Như tôi đã reference nói before. trong cái
ta which đi is tham khảo trước đây. talking about functional Chúng occlusion ta nói về in cái severe khớp class cắn 3 chức of năng, skeletal class 3 mà cases. ở đây chúng ta có So cái we hạng 3 sometimes và đôi khi decide to compromise và the molar là relationship cái răng cối and đây, we go và for chúng ta sẽ canine có cái relationships. tương quan răng nanh. So the treatment Và piece here cái that we chìa decided khóa was của cái cách điều trị là to align the chúng ta phải upper làm arch, thẳng hàng cái cung răng hàm trên, flatten the làm occlusal phẳng cái plate, mặt răng nhai, and then carry và on sau đó extracting tiến the hành lower là arch cái so dỗ ở that we cung hàm could dưới get the patient để chúng ta up có on thể cho profile. bệnh nhân có cái profile bình thường. So one of the Và ways một trong that những which cái non-invasive, và cái cách mà non-compliant không method có cái xâm lấn that we use đó to là treat để cases chúng ta có with thể open làm bites. những cái ca mà You cắn will hở. see any of the Các open có thể bites thấy are bất shown kỳ how những we cái would ca have mà a bị TPA. cắn hở là chúng ta thường dùng cái Ideally, a vậy. transparental Và arch cái is cung răng placed hậu at about 2 nó millimeters of chỉ height. là cái cao 2 mm một In cái. cases where you have extrusion of the posterior, Là you đúng can ra đằng sau, increase that chúng distance ta to sẽ about tăng cái khoảng cách 4.5 từ to 5 cái cung millimeters, răng khẩu đến cái vùng khẩu which là brings từ it 5 closer ly to the resting để position cho of the nó tongue. có cái lưỡi Now nó the tongue nghĩ nó đẩy lên any given và point bất holds kỳ thời about điểm nào, 250 grams of và force chúng in ta a sẽ resting có position. 2 đến 5 When you kg increase lực. the clearance Khi and chúng ta take đeo it cái này moderately thì close nó to the tongue, sẽ it should give you enough nó force sẽ tạo ra cho to chúng ta có increase the posterior. cái sự mà lún răng So cối. in this patient, we Ở bệnh nhân decided này to chúng ta quyết định place a TPA in the upper arch, đặt cái tim dây ở carry cung out hàm giữa extractions in the lower arch. và carry vào cái này đặt cái cung răng hậu gì ở giữa. Then, because Và we sau also đó wanted rotation chúng ta of đã the muốn xoay mandible, cái hàm dưới so we also placed và 2 chúng ta cũng đặt milliscrews 2 in the mm lower arch, ở cung hàm dưới. because when we were Bởi vì retracting the chúng ta kéo anterior, lui ra we were worried about và the chúng ta rất là lower posterior extruding. và cho nên cái nó Place sẽ 2 có screws nó just sẽ to hơi keep bị the trồi lower occlusion để làm cho cái flat, mặt phẳng nhai so hàm dưới nó that we phẳng, could get nó có counterclockwise thể rotation. để cho nó có thể xảy ra cái việc mà xoay ngược chân hồn qua And dưới. by the time we finished Và khi phase chúng ta closure, đóng lại cái khoảng xong, so over here you can ở see đây we managed chúng ta to có thể finish thấy with class 1 là canines, but và completely nhưng class 3 thì tumors. cái So we decided và to chúng ta sẽ go quyết ahead định with functional và post-orthodontic cái class 3 occlusion. So this is how we finish đây là cái cách mà chúng ta with kết thúc class 1 canine, với cái class 3, and và yes. So you can see the các bạn có thể thấy occlusion cái after khớp cắn treatment, thì sau khi điều trị closure of the open bite, và mở cái and this was his pre-made ở and đây là before debone là trước khi report. reborn. And và this is how much of a profile change we và đây got. là cái So you profile can see các that bạn có thể thấy he được got a very big change in là có một cái profile. sự thay đổi profile rất So lớn. again, I lần was nữa, telling in the beginning và of the như vậy lecture vào that lúc bắt đầu the điều trị nasal rằng labial angle cái ideally góc for của some môi thì patients người should Á be Châu 90 thì degrees. khoảng 90 So độ as much as và possible, như vậy we try to make chúng ta sure sẽ at cố the gắng end of làm với treatment, kết thúc điều if trị your incisor và cái răng positions cửa are good, nó you sẽ vị should trí be tốt, able to see a good chúng ta sẽ nasal thấy labial cái angle. góc của môi nó đẹp It looks very good và on nó the sẽ station tốt profile. ở trên cái profile của người Đông Nam Á. And then for the lower lip, Còn we đối just với wanted môi to dưới be behind và the chúng ta ear. phải để cái môi dưới ở phía sau đường đi lại. So this is how much of a Đây là profile cái change we got. profile nó thay đổi như thế này. And let me go back. Chúng ta And then you can see và that chúng ta có the thể thấy patient được has a very good và smile bệnh nhân now. có cái cung cười rất là In đẹp. his pre-treatment profile, Và he has a very ở đây massive open bite. có cái open bite Post-treatment, he has a positive smile now. và chúng ta có cái cung And cười the đẹp patient almost và bệnh nhân gần như look like a Korean K-pop star, right? và giống như là cái pop star, tức là ngôi sao Hàn Quốc ca. Okay. Dạ. So then, Yeah. because we're talking about Và growing chúng ta sẽ patients, nói bệnh nhân so đang I tăng thought trưởng I'll cho show nên you chúng ta sẽ just nói simple cho các bạn examples là of một cái ví dụ 2x4. là cái khí cụ mà 2x4. So again, Và là một lần nữa I really like tôi using rất là thích dùng cái điều trị mà ngăn chặn đó, bởi vì nó sẽ cho chúng ta thấy cái quả độ này lớn. Và ở bệnh nhân người lớn chúng ta sẽ cố gắng là đưa đến ra trường. Trong khi đó ở bệnh nhân đang tăng trưởng thì chúng ta sẽ có những bởi vì là thay đổi tăng trưởng hay là chỉnh sớm điều trị sớm và cái kết quả nó nhiều như là nó sẽ là cái
ổn định When được. this patient came Khi to bệnh us, nhân she đến had chúng an ta thì accident bệnh cross nhân bị right. căng chéo phía trước. You can see she's Các has bạn some sẽ thấy inability là một số răng sữa nó vẫn one còn of the tồn lưu reasons là why cái I nhiễm rụng like to correct và class chúng 3 ta khi early chúng is ta muốn điều because trị sớm, most class hầu 3s hết don't các cái start ca out hạng very 3 thì severe. không có cái They trầm start trọng out in a much và nó milder sẽ form. xảy ra trong một cái dạng nhẹ Once hơn. you have an Và một anterior khi chúng cross ta đã right, có cái căng chéo phía your trước, class 3 will cái just hạng tend 3 to đó become nó worse sẽ with trở time. thành Once your và mandible is như vậy ahead, hàm it giữa will nó just ít continue vô to ở grow đây, ahead. nó sẽ tăng So trưởng ra the phía trước reason why nhiều. we treat these early Và is đó là lý do because mà mình phải điều trị it sớm. helps to get Nó your giúp cho chúng ta mandible in a có cái hàm positive dưới overjet ở cái position. vị trí đúng It is more stable và nó than sẽ ổn keeping the định hơn patient with, let's say, và 10 chúng mm ta of có overjet. một cái overset. Most patients with a Hầu 10 hết mm bệnh nhân negative với overjet cái never started out with a 10 mm và overjet. They như start vậy out with 1 mm cross và bias. chúng ta They thấy just tend to become severe with nó growth. sẽ có một cái sự thay đổi cây So tăng this trưởng was theo chiều ngang rất là tốt. the patient's Đây treatment là cái concept. bệnh nhân So trước you của can sau still see she has và bệnh nhân có thể some thấy deciduosity retained, cái some erupting permanently. sự mọc của các So răng for bệnh us, the easiest đối thing với we chúng ta always cái try điều to gì look for is that 2x4 vấn đề appliance. này đó là So 2x4 appliances, dụng cụ we 2 just x 4 want the 4 hay incisors, là 2 molars in each arch, hai răng and khối we ở hai quickly bên. just expand. You don't Ta have sẽ to nới bond rộng any of them cho nên không cần permanently. dán dán We cái just bình thường. allow the permanent Ta tape chỉ to để cho erupt cái in sự mỏng their lên thôi normal position. ở cái vị trí bình thường. So for us, Đối với once we chúng ta, reach, as I mentioned before, như chúng ta đã nói trước đây, what we want to achieve cái is gì just chúng ta muốn đạt được chỉ reach là a 70-25 và chúng ta đến giây 17 stop. 15 And then we just allow the và posterior chúng tôi teeth chỉ to cần erupt. cho phép là You nó will mỏng. see in most Và cases các bạn thấy trong your hòn này canines, là premolars, you don't have to bond them, they will erupt into the như vậy nó right tự position. mỏng. It's just following through and with the Đây maintenance là phase. chúng ta sẽ giữ lại So, thôi. in most patients, Ở it hầu hết might các bệnh take nhân you 6 to 8 months to và reach a 6 đến 8 tháng 70-25 stainless steel. và chúng ta Then đến tới after cái you just vài have to 17 maintain 25 that, cái dép maintain good oral hygiene, giữ just cây make vệ sure sinh to change và modules đảm bảo or rằng là if chúng ta it's có brackets, thể we just thay make đổi sure patient stays bệnh nhân clean. sẽ And cho nó you can giữ see răng cho when tốt. the teeth erupt, Khi they bệnh erupt nhân in nó mọc, very nice nó stable mọc rất là positions. đẹp vào vị trí rất là ổn định. Few years back there were some controversies where they said if you bond Và early như it vậy might cách cause đây vừa đâu problems người ta with nói the là root formation. có một cuộc tranh And luận you là can see there is literally no răng problem cưa with là root thành formation. tâm thì di chuyển One các of the bắp cải things nó you có can phải không? avoid is using very Và các heavy bạn wires, chúng ta as I dùng said. lực mạnh Those normally might cause some nó amount có of thể root gây ra disruption. cái If you tiêu use chấn. a 17, Nếu chúng 25 ta or sẽ 70 foot dùng wire, it cái doesn't give you too 7 much of 25 torque. rất là tốt It just keeps và everything chúng ta sẽ stable cho mọi thứ and là you ổn have định a very và stable chúng ta sẽ occlusion có một cái cắn rất là once tốt the permanent teeth erupt khi into cái that răng nó mỏng. position. Cho nên trả lời câu hỏi là có And this is just nó a răng opposite image không of đó. the good treatment. Và đây là cái So you can see we started off with ta sẽ an anterior cross right. We just level a line, và chúng ta chỉ làm thẳng hàng. just maintain, and you should see that the canines, premolars come into that proper position. You will always Và see các bạn sẽ thấy whenever you have a very stable occlusion, it also gives you more retention and more stability. và cái sự ổn So định if you read most class và nếu các bạn có textbooks, gặp cái hạng ba research, cái they sách all vở say Trung Hoa that và các you nghiên should cứu finish họ with nói as good và occlusion as chúng ta sẽ possible. phải làm sao It để will ổn always định add các to cắn the càng tốt càng tốt để nó stability. cho chúng ta thấy có cái độ ổn định. So this is Đây là pre and post đây là step trước và and sau after. cái step của cái trước và sau điều trị. And this is a superior Đây position. là So you can see we just level the upper and lower arch. dạ. The only thing you Và cái see điều changing is the retrocline incisor Yeah. coming into positive Và như overjet. vậy chúng ta có Everything else positive almost overjet. is just maintenance phase. Và như vậy So what we are getting is cái more of chúng ta thấy transverse correction, not cái so much of anterior posterior. That correction is cái này mostly nó coming sẽ because of the overjet. overset. So I mentioned in the beginning, Và once tôi you đã are nói in tên the răng cửa proper position, you will always và như vậy have chúng ta more thấy support. thì có một sự nâng đỡ chúng ta nhiều hơn. So then I thought I'll show you Bây giờ another chúng ta thấy example. một cái ví dụ nữa These are all growing và patients đây who là come to bệnh nhân us đã đến within the chúng ta ages of 12 to 15. và bây giờ là bệnh nhân You can see tới again, 250 she
she has her four anteriors in the và crossbite. bề The chân left có cái canine cắn is in a chéo slight edge-to-edge crossbite và cái position. vị trí She là cắn đối again đầu. has some spaces in the Có lower arch, một cái but khoảng cung hàm these are dưới mostly developmental spaces và đây là một because cái of the khoảng phát difference triển in size trong quá between trình the mà đây vestiges as well as the giữa răng số openings. 3 với lại cái So again, if you look at her profile, nếu you chúng ta can see nhìn ở already đây perfusive chúng lower ta lip. thấy cái So môi dưới. our idea is Ý again tưởng của tôi level the upper and the lower arch, làm khoảng cẳng get cái her hàm trên into hàm dưới positive đưa position nó đến cái so that oviposition we encourage và chúng ta có thể a chỉnh được crossbite. cái cắn trên Second, we also try và to chúng ta improve sẽ the cải thiện profile. cái profile của bệnh nhân. So just simple Và leveling như vậy alignment. chúng ta sẽ thấy đơn Just giản bite và turbos. cái So I chấm cắn have a set và protocol chúng on ta how có I trong use bite protocol turbos. là As a rule, most patients with a crossbite, I use Hạng3 bite turbos thì on the first chúng ta appointment. có thể dùng But cái I đó để normally chạy don't want my sevens with a và bite hạng 7 turbo. của tôi nó So có I bite just turbo use the có bite turbos in the beginning. I jump the bite and I ta will sẽ just nhảy một cắn gradually cắn keep và decreasing sẽ the giảm cái chia turbos. độ sau. Once I'm about to reach left ta angular sẽ virus, có I remove the ta turbos, sẽ tháo ra ra bond the sevens, và and dán then cái răng số continue. 7 và tiếp tục. Then we just continue for leveling alignment. Leveling Make alignment. sure we settle the occlusion. So again, for the posterior, we have our Kobayashi hooks in place. Chúng ta có Kobayashi We hook ở just đây. use bite settling elastic Chúng ta có cái testing and hai cái hàm răng lại stable occlusion. và cái răng đó và cái hàm một răng nanh hàm một răng tối And you see the change in the và bây profile. giờ chúng ta thấy một vài So cái even for non-extraction cases, you still can get a good change in chúng ta profile. thấy cái sự thay This đổi is what I was và trying to convey to và you by chúng ta talking sẽ about chuyển ra này vertical corrections và resulting in anterior posterior và correction. cái chỉnh sửa Whenever you level the và occlusion plate, you will always see the mandible goes slightly to a và more như vậy thì reclusive chúng ta position. sẽ có cái So vị it trí goes là into a counterclockwise và đi beta vào resting cái position. vị It trí will tốt always reflect in luôn luôn nó terms phản of ánh the patient's là cái soft bệnh tissue nhân profile. cái profile So you can see the upper lip. và cái môi trên Now the upper nasolabial angle is close to ideal to almost và như 90. vậy nó sẽ The theo lower lip is behind và cái almost the môi dưới E-line, so now it looks like cửa a much better nó sẽ profile. tốt hơn, cái profile tốt hơn. And this is just Đây a là composite of the đây là four một treatments. cái So how we và started, chúng ta sẽ bắt đầu this với occlusion. Whenever you have ventral incisors, it's just very favorable to disocclude and bond the posterior and place bite turbos on the posterior. So you will see và như vậy các bạn sẽ just thấy simple arch wire có một cái expansion khung is rất là đơn enough to giản, correct nó most sẽ đủ anterior để cho chúng ta crossbites. thấy cái It's the posterior và như vậy crossbites where you thì need more of an chúng ta sẽ intervention. cần cái Anterior crossbites more often than not will just resolve with leveling alignment leveling. itself. So then I thought Và I'd như show vậy you tôi this. sẽ If cho you các bạn see thấy the last patient that I đây là just bệnh showed nhân you, cuối she cùng has a cho cái bệnh relatively nhân sẽ flattened dorsal not so đây là deep. đường cong bay The nó hơi next phẳng. patient I show Bệnh nhân you, kế tiếp mà he tôi came in bệnh with nhân a vừa rồi gastric thì problem, nó phẳng a deep và curve bệnh speed nhân này as well sẽ as có cái some rất clouding sâu in và nó có chen chúc the hàm trên maxilla. là chen chúc hàm ba. So if we go by research again, this is a very valuable paper which was published in the Australian Journal of Orthodontics. This talks about the effects of leveling the corpus speed and the resultant change in the incisor inflammation. So the conclusion was again, for every 1 millimeter we decrease the depth of corpus speed, your incisors will proclaim by 4 degrees, which means either we allow the incisors to proclaim, or for every 1 mm that we try to level, we try to make space, so that your incisors don't have to proclaim to make space for leveling. That space you can make with extractions, you can make that space with IVR, you can make that space with expansion. So there are different methods of gaining space. So the reason why I wanted to show you this was because of this patient. So you can see that he has an anterior crossbite again, plastic molars, plastic canines, again an anterior crossbite, and then if you look at the curve speed, you see that the lower incisors are placed much higher. He has a slight cant as well, but it's
more dental because you can see the difference in the angulation of the posterior. It's more till one side and more upright the other. So now we want to level and align both arches, and we try to get the occlusal plane to become flat again. So I never use early elastics. I think Professor Kim also said the same thing. We don't like to use elastics on high ties. We don't like to use elastics on light round wire. As much as possible, don't use elastics other than rectangular stainless steel. So this was the pre-treatment set. So you can see that the patient has a deep lower speed, the lower incisor is extruded, and you can see that the lip is very profusely. So when we carried out his analysis again, I'm not sure why the analysis doesn't look very clear on the slides. But again, if you look at the extraction index, it says non-extraction threshold. Because this is already taking into account normal wire expansion and just normal leveling, how much space it would take, and compute it with the incisor, current incisor inclination, and how much of space is required. So we just started with posterior disocclusion again, just around now time to start leveling alignment. And as I mentioned before, most anterior crossbites just resolve by not really anything. You can just disocclude and just start to level them align. They normally tend to resolve very easily. Thereafter, we still have to continue to make sure we flatten out the arch more. So we just continue with the wire sequencing. We go ahead with bigger wires. And we finished that patient at roughly about 12 months of treatment with class 1 canines, flat planes, and very upright incisors in the upper and the lower arch. This was his pre and post maxillary arch, and this was his pre-deborn set. You can see. So the reason why I showed you that paper before was, and also why I like to use self-lamination when I want to expand, because it gives you enough room to be able to level the street without having to procline. If you don't have to use it, you can just make space by either carrying out early IPR or carrying out early extraction. The idea is just to gain space, whichever way is fine. But if you don't, then our incisors, especially the mandibular incisors, tend to stand very easily. If you will suddenly see a 2 mm mandibular overlap turns into a 6 mm overlap. So if we were carrying out that treatment non-extraction, now suddenly it goes into the territory of extractions. And this was his pre and post profile. And you can see here the changes. So again, if you look at his soft tissue changes, they are mostly resulting from improved incisor inclinations, and we've essentially carried out leveling so that we can correct the occlusal plane, get the mandible to a better resting position, and you get a change in profile. And this is his mid and post treatment spine line. Here, and this is his pre and post photos. And this is just a composite image of the whole treatment. So again, many patients do respond very well to light arch wire expansion, but again, there is no claim to whether this is more effective than a rapid expander, more effective. It's just a system which could be replaced very easily with another system. Let's say I was using conventional brackets, I would probably have thought of using IVR or maybe a slow expander. That's it. If this was more constricted, maybe use a rapid possibly. So there are many ways. It's just about diagnosing the patients properly. So then, these were mostly growing patients which I wanted to show you. Now we'll go a little bit towards the adult patients, ranging between mild to moderate or some severe cases. So
So this was again for those who like reading. I'm mostly showing you papers which are clinical researches. I'm not showing you lab-based researches because these are more valuable in terms of clinical practice. And these are more easily translatable in terms of how you work. So this is another very good paper. This is also you can just take a picture, look for the title. It was published by Professor John Lin. He published this paper in the Journal of the International Journal of Orthodontics. You can find this journal, and it's a very good paper on how to manage castings without extraction or surgery. So it's a very good reference paper which takes into account the patient's profile, it takes into account the class and other factors. So for what we saw before were a lot of the earlier protocol was for skeletal cases. I'll show you a mix of some cases which look very severe, but it's because they have a functional shift as well. So this was the protocol that we published in the International Orthodontics Journal. It involves just 3 or 4 components. One is dento-angular corrections, which means correcting the incisor positions, advancing the upper positions, because in a lot of pseudo-castings or castings, the upper incisors are retrograde or very upright. We use bite blocks and intermaxillary elastics. So if you remember, at the start I talked about the Moyer's classification. So many of these class 3s have a muscle memory, we call it. So we use the bite blocks to reprogram the muscles so that the patient cannot bite normally. And when we proceed to the rectangular wire stage, we start using intermaxillary elastics so that we can correct and bring the mandible to a more improved position. And then the fourth key would be using self-ligation. If you don't want to use passive self-ligation, you can always go with expanders or anything else. So again, these are 2 very good papers just talking about the diagnosis and treatment or management of pseudo class 3 occlusion. Just if possible to see the screen is not very clear. Đổi cho màn hình thử nó sẽ sáng hơn chút So nó some of these images are not và very nó không clear. có cái độ phân nét, So nó không có nét đó. these are 2 papers which Đây talk là about hai the cây bài báo diagnosis chúng of ta sẽ pseudo nói về class 3 cái chẩn occlusions. đoán của một Another cái one talks about chẩn standard đoán về các protocols. cây của về cây này, tức là So then I'll just và show you chúng ta cho simple các bạn một cái examples based on these đơn giản protocols. về cái protocol này. Ta lâu cột đây nó thấy cho nó rõ để coi thử nó có rõ So không. based on that protocol, Trên cái again I'll show you some different combinations of mild to moderate to severe đây cases. là một số cái yếu tố mà làm cho ca này So từ this ca patient nhẹ human, đến he ca doesn't nặng have trong các a trung very bình. bad Như profile, vậy he chúng ta looks mới nhận okay. rõ một profile He này. just has class 3 Và mình nhận nerves, rõ class cái 3 hạng 2 gradient. và He has his labels in a crossbite. So again, whenever you have anterior crossbite, và đây là các chế the của easiest way to relieve anterior crossbite is to expand, whether with any system. với bất kỳ hệ thống nào cũng được. So we just started with normal leveling alignment. Again, bite blocks on the posteriors, and just normal expansion should resolve most of our problems. But you will always notice whenever we have expansion, so just let me go back here, you will see the molars are class 3. When I keep talking about vertical correction, the moment you level and flatten the occlusal plane, you will always see the molars in the upright, the occlusal plane flattened, it automatically starts going towards class 1 occlusion. Then again, we just have to carry out leveling alignment, and it's because of the above 14 of the treatment time, 8 visits, and we were able to finish again with class 1 canines, class 1 molars, and a flat occlusal plane. This was with pre and post occlusion, and this bite. This is the amount of expansion.
So again, it's not just expansion alone. You will always notice that your premolars, molars tend to look a bit more upright after treatment. So it's the same combination of a little bit of expansion, some uprighting and some cross expression. This is his mid, pre to mid and post treatment occlusion. And this is his post treatment profile. And again, the reason why I'm showing you lý do this, chúng tôi cho các bạn so xem cái này là whenever I told you I use inter-arch elastic. So as a rule, for most class C elastics, before I use these class C elastics, I always get the molars to match. So that helps you in a number of ways. cho chúng ta một số cái Whenever you remove the third molars, one, it unlocks your second molars, so you can actually gain some transverse expansion space with the second molars. This is in the transverse plane. transport molar. You also get better uprighting of the 6 and 7, which is sometimes very difficult when you have 8 behind. So it allows for mesial to distal uprighting. This helps you in a number of ways when you talk about biomechanics. When your 6s and 7s upright, it gives you better control over the incisors. So your incisors are usually more upright. Đó là cái nhiệm vụ. And then, because you're expanding at the same time, you also can level the arch without proclining the incisors. So you have a number of ways that you can gain space and also make treatment much easier. And then by the time you reach Và như the vậy stainless chúng steel ta thấy wire cái stage, mấy cái when you start the elastics, you will start to see the elastics are more effective because you are trying to crystallize the entire arch. If you use elastics with the wisdom teeth, there is no way for the teeth to go. So in those cases, sometimes you will start to see extrusion of the 6 and 7. ở giữa đằng sau. But if you remove the 8, it becomes relatively easier for your arch to distalize. So as a rule, I always like to get the 8 removed before treatment, Bệnh nhân tuổi especially đầu điều trị. before I start the use of inter-arch elastics. Ở cái Here and then, Và you ở always đây have the chúng ta option sẽ to có get the hai 8 cái removed during treatment, after Đó là treatment, chỗ or này. at any stage. And this is just a composite of the whole treatment, from pre to mid and post treatment. là trước giữa chương điều trị và sau khi chương điều trị. So, adult cases, we have few options for Ta sẽ biết cái expansion. cách để điều trị. So, class 3 patients is always favorable to expand. Đó là tạo Whether we use rapid or slow expanders, I think we covered that a little bit in terms of the patients developing problems on the buccal aspect. I think yesterday we were discussing expansion. Then we have the option to use overexpanded stainless steel wires. I normally never recommend using overexpanded stainless steel wires because these cause a lot more of posterior segment tipping. When you have posterior segment tipping, it's a lot more difficult to correct than anterior tipping. We have to make space with IPR, sometimes use mini screws to constrict the arch, or use under constricted arch forms. But it complicates the treatment a lot, which is why these are my lesser preferred options. Then you have cross Khi elastics. chúng ta đeo cái So tung chéo, cross elastics đeo work tung chéo nó very well for single teeth, mà cho một răng but they don't work very well when you have a group of teeth that you're trying to either expand or correct the cross spines và specifically đặc your biệt là posteriors. nó là các răng ở sau. So my preferred option for my own Và khi experience is cái always cháu của tôi I prefer to use self-navigation just because I know the troubleshooting and I know the workaround. So this is the protocol that we developed and been published in International Orthodontics, which talks about advancing the upper incisor, deprogramming the muscles using bite blocks, and
bringing the mandible to a và better chúng ta sẽ position thấy using có cái elastic. không So có in vấn this đề gì case, điều it khai. would be class 3 elastic.